Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Tết sắp đến, xuân sắp về, nhà nhà đều chuẩn bị những món ăn truyền thống để đón mừng năm mới. Hôm nay mình cũng chia sẻ cùng các bạn một món ăn truyền thống mà năm nào nhà mình cũng làm một hũ, thịt ngâm nước mắm. Công thức năm nay có nhiều cải tiến để tăng thêm hương vị, độ đậm đà. Công thức và cách làm rất dễ, được chuẩn hóa để bạn làm thành công ngay từ lần đầu tiên. Nào cùng mình vào bếp làm một hũ để sẵn sàng đãi bạn bè và người thân trong dịp lễ Tết sắp tới nha các bạn. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ cắt củ hành tím ra từng lát dày như thế này. Kế đến là cắt gừng ra từng lát như vậy nha. Tiếp theo là tỏi. Tép nào to thì mình cắt làm đôi, còn tép nhỏ thì mình để nguyên. Thêm 5 đến 6 trái ớt nữa, bạn có thể để nguyên trái luôn ha. Thịt ba rọi này là 1,2 kg, mình đã cắt thành 3 miếng vừa, bề ngang khoảng 4 đến 5 cm, rửa sạch và để ráo nước. Tiếp theo thì mình cho nước vào nồi. Cho hành tím cắt lát và vài lát gừng vào. Rồi đến 2 miếng quế nhỏ và 2 cái hoa hồi để tạo hương thơm. Sau đó mình cho thịt vào luộc. Khi nước sôi các bạn nhớ hớt bọt và luộc cho đến khi thịt chín nha. Nhớ trở để thịt chín đều nha các bạn. Trong khi chờ thì mình sẽ đi nấu nước để ngâm thịt. Cho vào nồi 700 ml nước mắm. 500 g đường. Mình dùng 1/2 đường trắng và 1/2 đường vàng nha. Và thêm vào 300 ml nước. Mở lửa vừa và khuấy nhẹ cho đường tan. Khi nước bắt đầu sôi thì mình hớt bọt nha. Sau đó cho vào 3 cái hoa hồi, vài lá nguyệt quế, 1 thanh quế nhỏ và thêm 1 muỗng canh tiêu nguyên hạt. Mình dùng tiêu ngũ sắc. Nếu không có thì các bạn có thể dùng tiêu đen cũng được ha. Khuấy đều khi hỗn hợp cùng nóng để hương liệu mình ra mùi thơm nha. Giảm lửa nhỏ hớt bọt và sau đó mình tắt bếp. Tiếp theo mình cho gừng, ớt và tỏi vào. Độ nóng của nước mắm sẽ làm cho hương liệu ra mùi thơm. Mình khuấy nhẹ và chờ nguội nha. Quay lại với nồi thịt luộc. Sau khi đã luộc được 35 phút, mình dùng đũa xăm thử. Thấy thịt đã mềm thì mình vớt thịt ra, cho ngay vào thau nước lạnh để thịt không bị đen ha. Sau đó rửa sạch những ván mỡ và bọt bám xung quanh miếng thịt. Mình rửa lại 2 lần nước nữa cho thật là sạch ván mỡ nha các bạn. Để thịt ra rổ cho ráo nước, có thể hong quạt hoặc là dùng giấy bếp lau thật khô bề mặt thịt. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị hũ để ngâm thịt. Hũ phải bảo đảm sạch sẽ và khô ráo nha. Mình xếp thịt vào hũ. Nước ngâm cũng đã nguội, mình đổ vào cho ngập thịt. Mình cho đầy hũ luôn nha. Sau đó đậy kín nắp và để ở nhiệt độ phòng. Mình để ngâm trong 2 đến 3 ngày là thịt sẽ thấm ngon. Thịt đã ngâm được 2 ngày rồi nè các bạn. Mình lấy ra và xắt ra cho các bạn xem nè. Xắt thành miếng vừa ăn.
Nhìn ngon chưa nè, thơm lắm luôn á. Mình xếp ra đĩa và dùng thôi. Thịt có phần mỡ trong, phần nạc mềm không bị khô. Vị mặn ngọt vừa phải, dễ ăn, đặc biệt rất thơm bởi các nguyên liệu thơm ngâm cùng nhưng không làm át đi mùi nước mắm đặc trưng nha. Ngày Tết thường ăn kèm với dưa hành, củ kiệu chua ngọt, ngon khỏi phải nói luôn. Vì bảo quản được lâu nên rất tiện khi có khách đến nhà. Lưu ý là sau 3 ngày, các bạn đổ nước ngâm ra, vớt bỏ các hương liệu thơm vì nó đã ra hết chất thơm rồi. Và mình nấu lại nước ngâm cho sôi, chờ nguội rồi cho lại vào hũ ngâm. Bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được 2 đến 3 tuần là an toàn nha. Nhớ là không ngâm lại những nguyên liệu thơm vì nó sẽ dễ làm hư hũ ngâm của các bạn nha. Chúc các bạn có hũ thịt ngâm mắm thật ngon cho gia đình ăn Tết. Chúc sức khỏe và niềm vui đến cả nhà nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.